Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị tác phẩm Tôi mang thai đứa con của chị gái của tác giả Tạ Hà Như Bình. Bây giờ xin mời quý vị nghe chương 9, Chuyện chiếc quần đùi lạ. Trong gia đình có một bà bầu, cuộc sống ắt có nhiều thay đổi. Chưa kể tôi còn mang thai hộ chị gái, bố mẹ chồng tôi tỏ ra khó xử. Chồng tôi nhiều lúc định cáu gì đó với tôi thì chợt nhớ ra tôi đang mang thai nên im lặng. Nhưng sự im lặng đó đầy miễn cưỡng, không phải vì sự im lặng tự nguyện. Tôi cũng không dám tỏ ra mệt mỏi mỗi khi về nhà. Mỗi buổi sáng tôi vẫn cố dậy sớm để cùng giúp mẹ chồng làm bếp. Mặc dù bà có nói tôi nên nghỉ ngơi nhiều hơn, nhưng thực lòng tôi thấy ái ngại. Trong những tháng ngày mang thai ấy, có khi nào tôi hối hận không? Không, tôi không thấy hối hận. Tôi chỉ lo lắng, thầm cầu mong sao đứa bé sinh ra thật khỏe mạnh. Đó là đứa con của người chị mà tôi rất yêu thương, là đứa con mà tôi mang nặng. Lần mang thai đầu, tôi chăm sóc tốt cho thai nhi bao nhiêu thì lần này tôi còn chu đáo hơn bấy nhiêu. Bởi đây là món quà mà trời cao đã ban tặng cho chị gái tôi, là niềm hy vọng cứu vớt những tháng ngày đau khổ của chị. Tôi nói chuyện với đứa bé mỗi tối. Đứa con gái nhỏ thường hỏi tôi: "Mẹ ơi, em là trai hay là gái?" Lúc ấy tôi bảo con gái gọi là chị bé hoặc anh bé. Nó lại thắc mắc vì sao đẻ sau mà lại làm anh chị. Khi thấy tôi bối rối, chồng tôi bảo con: "Lớn lên con mới hiểu được cái sự phức tạp này." Khi tôi cố tìm từ giải thích cho con thì anh nói: "Nó sao hiểu nổi, anh nhiều lúc còn thấy khó hiểu nữa là." Chồng tôi hậm hực nhiều hơn lần tôi mang thai trước. Lần mang thai đầu tiên, vợ chồng tôi không kiêng quan hệ, trừ giai đoạn đầu tôi nghén quá nặng. Nhưng lần này, dù tôi không nói anh phải kiêng, anh cũng tự giữ khoảng cách. Vâng, có lẽ đó là một tâm lý tự nhiên. Những lúc ấy tôi thường ôm chồng thật chặt để tạ lỗi với anh. Nhưng tôi chỉ cảm thấy vẻ rã rời thoát ra từ toàn thân và đôi tay anh. Trong tôi cũng không khỏi thường trực một nỗi ám ảnh, đó là thai kỳ có được suôn sẻ hay không. Nỗi lo lắng như thế, ngay cả lần mang thai đầu cũng không có. Tôi luôn luôn cẩn thận hết mức có thể. Trước kia tôi vẫn đi giày cao 4-5 phân cho tới tháng thứ 6. Nhưng lần này tôi đi giày bệt ngay từ đầu. Tôi mặc váy bầu sớm hơn, để mỗi lần ra đường, người đi xung quanh sẽ biết mà chú ý cẩn thận hơn khi đi cạnh tôi. Tôi đi xe máy chậm hơn và nhìn rất kỹ mặt đường để không lao vào ổ gà. Mỗi lần đi gặp khách hàng giữa giờ, tôi bắt taxi chứ không tự đi xe máy. Tất nhiên, tất cả những điều đó tôi âm thầm làm, không dám nói với chồng và bố mẹ chồng. Tôi ý thức được rằng đứa bé trong bụng tôi là cả cuộc đời của chị hai và anh rể, là cả gia tài của họ. Nó được ra đời bằng tình yêu thương và cưu mang của rất nhiều người thân. Tôi cầu mong từng ngày trôi qua trong yên bình. Cứ mỗi tối khi đi ngủ, tôi lại thầm cảm tạ vì một ngày nữa đã trôi qua yên lành với tôi và đứa bé. Nhưng một buổi chiều Chủ nhật, sau khi chồng tắm xong, tôi thu quần áo cho vào máy giặt, bỗng cảm giác một điều gì đó thật lạ trong đó. Tôi nghĩ chắc do mình mang bầu nên nhạy cảm quá mà thôi. Liền tống cả đám quần áo ấy vào máy, rốt cùng vẫn không yên tâm. Điều gì đó mách bảo tôi lôi chúng ra. Tôi nhìn từng cái một. Thôi chết rồi, chiếc quần đùi kia đâu phải của chồng tôi. Từ trước tới nay, tôi là người duy nhất mua đồ lót cho chồng. Tôi chưa bao giờ mua chiếc quần này. Điều làm tôi ngỡ ngàng hơn là sáng nay khi ra khỏi phòng, chồng tôi đã mặc chiếc quần đùi khác. Anh nói đi gặp mấy người bạn cùng công ty để uống bia. Vậy sao bây giờ anh trở về lại mặc chiếc quần đùi này? Thật không bình thường. Quần áo ngoài của anh vẫn y như lúc sáng, nghĩa là anh chỉ thay quần đùi. Tại sao? Nếu bị lấm bẩn thì
cái cần thay phải là quần áo ngoài chứ, không lẽ cô gái nào đó đã mua chiếc quần đùi này cho anh? Tôi về phòng và hỏi chồng, anh, chiếc quần đùi anh vừa thay không phải cái quần sáng nay anh mặc? Hả? Sao lại không phải? À, bọn anh đi đá bóng, anh bị bẩn nên anh thay cái khác. Thế anh mua quần mới à? Thế sao không mang cái kia về? À, thằng Mạnh mang về giặt rồi. Anh Mạnh mang về giặt ư? Không hợp lý lắm. Thôi đừng hỏi nữa, mai anh sẽ mang nó về cho em. Chồng tôi nổi giận với tôi vì điều đó ư. Tôi quay đi không muốn to tiếng với anh vì bố mẹ chồng tôi đang ở dưới nhà xem tivi. Nhưng tôi không thể tin được lời anh nói, rõ ràng có điều khuất tất trong đó. Buổi tối khi đi ngủ tôi lại nói với anh về chuyện này. Em không tin những lời anh nói khi nãy đâu, em muốn anh tự nói sự thật với em. Sự thật nào? Về cái quần đùi lạ ấy. Nếu anh mang cả cái quần cũ về có lẽ em không nghi ngờ, còn lần này. Em nghĩ sáng nay anh không phải đi uống bia với hội anh Mạnh, anh nói dối em đúng không? Từ bao giờ vậy? Điều đó không ảnh hưởng gì tới gia đình chúng ta là được chứ gì? Không đúng, anh cho em mượn điện thoại được không? Tôi cầm điện thoại của chồng lên nhưng nó có mật khẩu. Từ bao giờ anh đã lập mật khẩu cho chiếc điện thoại này vậy? Trước đây anh không hề làm thế. Vậy là rõ ràng anh đáng bị nghi ngờ. Tôi mang bầu, tôi đã lơ đãng anh nên mới ra cơ sự này. Tôi không nói gì nữa nhưng trong trái tim tôi một vết dao vừa xuyên qua. Tôi chắc chắn rằng chồng tôi đã có một cô gái nào đó. Em sẽ không làm gì cả, em đợi anh tự nguyện nói ra tất cả. Em ngủ đi, bầu bí thì đừng nghĩ nhiều. Đêm đó tôi mất ngủ, trong căn nhà của bố mẹ chồng, điều gì đang diễn ra với vợ chồng tôi, điều gì dẫn anh sa ngã như thế, cô gái kia là ai? Tôi muốn gào thét lên nhưng tôi không thể bởi con gái tôi đang nằm ngủ ngon lành phía trong. Tôi muốn gào thét lên nhưng tôi đang mang thai ở tháng thứ 8. Tôi muốn gào thét lên nhưng bố mẹ chồng tôi không bao giờ ưa cách hành xử kiểu đó. Và lại là lúc này tôi mang thai không phải đứa con của chồng mình. Tôi muốn chồng giải thích vào hôm sau nhưng anh vẫn không nói gì. Tôi hỏi chồng tôi muốn như thế nào và anh định làm gì. Anh im lặng hồi lâu rồi nói, anh không muốn gia đình mình tan vỡ, nhưng anh cần giải quyết ổn thỏa với cô ấy. Thế nào gọi là ổn thỏa? Thì chấm dứt cũng cần phải có lý do chứ. Thế bao lâu anh cần bao lâu? Và làm sao em để em tin? Em phải tin chứ, lỗi cũng đâu phải chỉ tại anh. Lỗi ư? Vậy ý anh là tại em? Không, lỗi tại đứa bé này nè. Anh chỉ vào bụng tôi. Anh, hóa ra lỗi là tôi mang bầu đứa con của chị gái mình ư, lòng tôi đau đớn. Vâng, nếu là tôi đang mang thai đứa con của anh, tôi sẽ gào lên rằng, lúc vợ đang bụng mang dạ chữa thì anh đi với người khác được sao? Và lúc đó mọi người sẽ bênh vực tôi, còn bây giờ tôi mang thai hộ chị gái, nên tôi không có quyền kêu gào lên như thế. Tôi bỏ ra khỏi phòng. Em sẽ về quê sinh, anh chăm con trong một thời gian này và giải quyết với cô ta đi. Xong rồi hãy nhắn tin cho em. Tôi lao xuống dưới tầng. Bố mẹ chồng thấy tôi khóc họ bối rối. Tôi chỉ bảo tôi xin về quê sinh, nhờ ông bà trông cháu lớn giúp tôi. Tôi vừa đi ra ngõ vừa vẫy taxi, nhưng mãi mới có một chiếc taxi dừng lại. Người tài xế sợ hãi định lao đi. Có lẽ họ nghĩ tôi bị điên, nhưng tôi đã kịp mở cửa xe. Tôi gọi cho chị cả, nói rằng tôi sẽ về với anh chị. Người lái taxi hỏi đi đâu, tôi bảo về quê. Anh ta nói không đi xa thế vì phải về sinh nhật vợ. Tôi không hiểu tôi lấy dũng khí ở đâu quát lên với anh ta, bảo anh ta đi tiếp. Nhưng chiếc taxi vừa đi được một chặng ngắn thì tôi thấy đau bụng, cái dấu hiệu chuyển dạ như lần tôi sinh đứa cháu đầu tiên. Người lái xe bối rối, tôi bảo anh đưa tôi vô bệnh viện. Tôi cũng kịp gọi báo cho chị cả và mẹ chồng tôi.
Tôi được chỉ định mổ cấp cứu vì dây rốn bị sa. Ngay trong đêm hôm đó, vợ chồng chị cả, chị hai đã có mặt ở bệnh viện. Bố mẹ chồng và chồng tôi cũng đến ngay khi biết tin tôi vào viện. Lúc tỉnh dậy và được đưa ra phòng hậu phẫu, tôi nhìn thấy chồng mình đứng im lặng, quay mặt đi. Nhưng tôi chỉ hỏi chị hai: con đâu, con sao rồi? Đó là một bé trai, nặng 2,8 cân. Bé phải nằm lồng ấp kính. Những ngày sau tôi vắt sữa cho chị hai mang cho con bú, nhưng tuyệt nhiên tôi không nói gì với chồng mình. Những ngày tiếp sau nữa, tôi cũng không nói gì về lý do tôi lên chiếc taxi hôm đó. Tôi không muốn chị hai phải đau lòng. Nửa tháng sau, em bé được ra khỏi lồng kính và cho về. Tôi xin phép bố mẹ chồng về quê nghỉ 5 tháng. Chị hai đã xin nghỉ làm công nhân, ở nhà chăm tôi và đứa bé. Đó là khoảng thời gian khó khăn với tôi. Tôi không thể nói về chuyện chồng mình có người phụ nữ khác với chị hai, nhưng trong lòng tôi không cách nào quên được câu chuyện đó. Ngoài lúc cho đứa trẻ bú ra, tôi luôn nghĩ đến chuyện vì sao chồng tôi có thể làm thế, cô ta là người như thế nào, vì sao họ gặp nhau. Chồng tôi thường xuyên nhắn tin hỏi thăm tôi và đứa trẻ. Anh nói xin lỗi và hứa nhanh chóng cắt đứt với cô gái kia. Nhưng tôi không muốn trả lời. Bố mẹ chồng tôi cũng gọi điện cho tôi. Ông bà dặn tôi nghỉ ngơi và bảo tôi hãy tha lỗi cho chồng. Bao yêu thương trong tôi tan vỡ, tôi thấy ghê tởm chồng mình. Vợ chồng chị hai đặt tên cho con là Hồng Tiệp, ghép tên tôi và tên chồng tôi như một lời cảm ơn. Chị hai hỏi tôi như vậy có được không? Tôi gật đầu. Nhưng thật lòng lúc đó tôi chỉ muốn nói không, muốn hét lên rằng tôi ghét chồng mình, xong cuối cùng đã kìm lại được, không thể để chị hai biết chuyện này. Chị hai nhạy cảm hơn tôi tưởng. Chị hỏi tôi: thế vợ chồng em có chuyện gì phải không? Không chị. Đừng giấu chị biết vì thế nên em mới chuyển dạ sớm, có lẽ mẹ con chị đã làm hại đến em. Chị đừng nói thế mà tội nghiệp đứa bé, không có chuyện gì đâu. Chị xin lỗi nhé. Đừng nói vậy chị, nếu có chuyện gì thì vẫn là do vợ chồng em thôi, không phải do đứa bé. Cuộc đời sao trái ngang, có những khi có những việc tốt đẹp ta làm chỉ đổi về những điều đắng cay. Nhưng tôi không hối hận, tôi chỉ buồn con người là thế, không thể vượt qua được những cám dỗ tầm thường của cuộc đời. Dường như để bù đắp cho cảm giác bị tổn thương, tôi lại càng cảm thấy yêu thương bé Hồng Tiệp nhiều hơn. Tôi thường ôm chặt lấy nó và đặt nó ngủ cạnh mình. Nhiều lúc nó khóc, chị hai nựng nó không nín. Tôi lạnh lùng bảo: chị đưa đây, em cho nó ti là nó nín. Lúc ấy chị thoáng buồn, nhưng chị chỉ im lặng. Chị đưa nó sang cho tôi rồi bỏ đi chỗ khác. Tôi nhìn chị bỏ đi lại thấy hối hận. Tôi ở quê được 2 tháng thì chồng tôi đưa đứa con lớn về thăm. Anh mang cho tôi thêm một ít rượu trứng mà mẹ chồng tôi làm và một ít nghệ bà bảo tôi dùng sau sinh rất tốt. Tôi vẫn không muốn nói gì với chồng mình. Anh đưa chiếc điện thoại cho tôi, ý muốn nói rằng anh đã không dùng mật khẩu nữa rồi và đã chấm dứt với cô ấy. Nhưng có lẽ vết thương nào mà không để lại sẹo. Những ngày tháng tiếp theo của tôi là phải đối diện với nỗi đau ấy. Không phải chỉ ở quê để ôm bé Hồng Tiệp. Tôi không muốn sự quan tâm thái quá của mình sẽ làm tổn hại đến tình cảm mẹ con của chị hai. Tôi tự nguyện sinh nó ra cho chị và tôi cũng cần tự nguyện để chị được hưởng trọn vẹn quyền làm mẹ. Bởi thế, tôi quyết định trở về thành phố sớm hơn. Tôi quay về nhà chồng sau 3 tháng nghỉ sinh ở quê. Chương 10. Đối mặt với người thứ ba. Bé Hồng Tiệp trộn vía ăn ngoan, chóng lớn và khỏe mạnh. Mẹ chồng chị hai tổ chức ăn mừng rất to. Chị hai hạnh phúc lắm. Chị cứ ngồi ôm và nựng con cả ngày. Anh rể tôi nhảy reo ầm ĩ trong buổi lễ mừng ấy. Họ hàng đến mừng cho anh chị, cứ kiểm tra xem thằng bé cao không, chân có sưng không,
Nhưng chị hai không còn tủi thân nữa. Chị nghĩ bởi mọi người lo cho tương lai thằng bé thôi, họ cũng không cố tình làm tổn thương đến người khác. Nhưng rồi niềm vui ấy cũng không khỏa lấp được tôi khi trở về nhà. Ở đó tôi lại sống với nỗi đau của riêng mình. Tôi bỗng thấy chán ghét, mệt mỏi với cuộc sống này. Tôi giày vò bản thân mình trong những câu hỏi không nguôi. Vì sao chồng tôi lại có thể ăn nằm với người phụ nữ khác? Vì sao lại đúng vào lúc tôi mang thai đứa con thay chị gái mình? Lẽ nào anh không thể thông cảm với tôi ư? Tôi làm thế là sai ư? Tôi trở nên trầm lặng, niềm tin trong tôi thành chênh vênh. Kết quả, tôi đã phải gặp bác sĩ tâm thần để điều trị. Không khí gia đình tôi trở nên nặng nề, u ám hơn bao giờ hết. Bố mẹ chồng tôi mắng anh, song họ cũng không bênh vực tôi. Mỗi bữa ăn, 4 người lớn cúi mặt, ăn trong im lặng. Con gái tôi tỏ ra ngạc nhiên, nó quan sát mọi người rồi cố gây sự chú ý bằng cách đập đũa, đập bát xuống bàn. Dẫu vậy, tôi cũng không thể đóng kịch, không thể giả vui cười cho qua mọi chuyện. Cuối cùng, chồng tôi đề nghị đưa tôi đi du lịch để tinh thần thư thái hơn. Lúc đầu tôi từ chối, làm sao có một chuyến đi có thể xóa nhòa được vết thương bị phản bội chứ? Không lẽ chỉ cần thế thôi thì anh trở nên vô tội? Nhưng nếu làm căng thì tôi thỏa mãn được cái gì? Cái vết thương ấy tự dưng biến mất vì tôi giữ khư khư lòng cao ngạo ư? Tình nghĩa vợ chồng sẽ mất như thế ư? Thế nên, rốt cùng, tôi đồng ý với lời đề nghị của anh. Chúng tôi gửi con cho ông bà và chọn địa điểm đến là Nha Trang. Chuông điện thoại của chồng tôi đổ vang khi chúng tôi chưa kịp lên máy bay. Cô gái kia tha thiết xin chồng tôi đến. Cô ta bảo cô ta đang rất đau bụng. Chồng tôi, anh toan mặc kệ. Chúng tôi bước vào phòng chờ bay, nhưng điện thoại của anh lại réo, anh không nghe. Tôi bảo, để tôi nghe. Đưa em đi viện với, giọng cô gái khẩn thiết. Khi nghe thấy giọng của tôi, cô gái không nói gì nữa, cô im lặng. Nhưng tôi linh cảm đó là lời khẩn cầu thực sự, chứ không phải là sự níu kéo đơn thuần. Tôi bảo chồng anh hãy quay về, anh cho đó chỉ là chuyện vớ vẩn. Nhưng tôi nhất quyết đi. Cô gái thuê trọ trong một dãy nhà cấp 4 trong ngõ sâu, taxi không đi vào được. Tôi định đứng đợi ở ngoài, nhưng sự tò mò đẩy tôi đi. Dù gì tôi cũng muốn gặp cô ta một lần, và đây là cái lần thích hợp nhất. Tôi bảo chồng vào. Cô ta nằm sóng xoài trên sàn nhà, mặt tím tái đi. Chồng tôi bối rối. Anh đẩy cái xe của cô ta ra ngoài, rồi vợ chồng tôi chở cô ta đến viện. Lúc cô ta nằm trong phòng cấp cứu, tôi mới biết quần áo mình dính máu. Bác sĩ bảo nếu chậm 30 phút nữa là cô ta chết rồi vì mất quá nhiều máu. Vợ chồng tôi hoảng hốt. Cô ta được đưa vào phòng mổ cấp cứu và bác sĩ thông báo với chúng tôi là cần truyền máu. Cô ta bị u nang buồng trứng, phải cắt bỏ một bên, máu ra nhiều quá. Cô ta tưởng đau bụng kinh, hôm ấy ở xóm trọ chẳng có ai nên mới gọi cho chồng tôi. Tôi quay sang bảo chồng, bác sĩ bảo cần truyền nhiều máu đấy, anh gọi người nhà của cô ta đến đi. Anh không có số. Thế anh không quen ai là bạn bè của cô ta à? Không. Trời, anh về lấy số điện thoại của cô ta rồi gọi theo danh bạ ấy. Thế là tôi ở lại trong cô ta, còn anh về lại chỗ cô ở. Lúc tỉnh dậy, cô ta chỉ nói với tôi 2 chữ, xin lỗi. Giọng nói của cô ta chỉ như gió thoáng qua, mệt và ngắt quãng, rồi cô ta tiếp tục nhắm mắt. Chồng tôi đã gọi nhưng nửa ngày sau cũng chưa thấy ai là người thân của cô ta đến. Lúc này chồng ta mới nói cô ta là con mồ côi mẹ. Bố cô đã lấy vợ 2. Cô gái lớn lên trong cuộc sống không ổn định. Cô lang bạc từ nhà ngoại về nhà bố, rồi sang nhà ngoại. Bố cô là người đàn ông không có chính kiến. Mẹ ghẻ của cô không may lại chính là người đã từng yêu bố cô trước đây. Bởi thế, khi về làm mẹ kế, bà ta dường như vẫn hận mẹ cô nên không dành cho con chồng một chút tình thương nào cả.
Cô ta học trung cấp kế toán rồi cũng cố ở lại thành phố này vì không muốn đối diện với bố mẹ. Khi gặp chồng tôi, cô ta yêu anh bởi nhìn anh tử tế và lại ngưỡng mộ vì chồng tôi kể chuyện đã lấy tôi như thế nào. Còn anh lại thấy thương thân phận cô gái mà quyến luyến. Tôi không biết bao nhiêu % lời kể của chồng là sự thật, nhưng tôi thực lòng cảm thấy tội nghiệp cô gái. Đợi đến chiều, một người bạn gái của cô tới, lúc sau thì cậu mợ của cô cũng ở quê ra, nhưng không thấy bố và mẹ kế của cô đâu, nhìn thôi là biết cô không được yêu thương trong chính gia đình của mình. Chồng tôi bối rối không biết nói thế nào với cậu mợ cô ta. Tôi đứng ra bảo, cháu là đồng nghiệp ở cơ quan cũ của cô ấy gọi điện cho vợ chồng cháu. Thế cảm ơn anh chị nha. Nhìn dáng vẻ tội của cậu mợ cô gái, tôi đoán có lẽ ông bà đã phải vay mượn tiền nong trước khi đi nên mới lên chậm như vậy. Khi chúng tôi ra về, ông bà đưa lại tiền cho tôi. Chúng tôi không biết anh chị đã đóng bao nhiêu tiền cho em nó, hết bao nhiêu thì để tôi gửi. Bác không cần phải đưa đâu ạ, cháu và em nó quen nhau, bác không cần phải lo chuyện này. Tôi nhìn họ mà như thấy lại thời nghèo khó của mình. Tôi và anh ra về. Ngoài 2 chữ cảm ơn, anh nói với tôi, chúng tôi không nói thêm gì nữa. Trước sự ngạc nhiên của bố mẹ chồng khi thấy chúng tôi quay lại, tôi chỉ còn biết lấy lý do nhỡ chuyến bay. Vậy là chuyến du lịch làm lành của vợ chồng tôi bị hỏng. Số tiền mặt cầm đi, tôi đã đóng viện phí cho cô gái xa lạ kia. Lúc đó tôi vẫn chưa kịp biết tên cô ta. Thế cô ta tên gì nhỉ? Tên Hương. Thế giờ anh tính thế nào? Tính thế nào nữa, chấm hết rồi, em tin thì tin. Cô ta cũng tội nghiệp thật. Đừng nhắc lại nữa. Để hôm nào em qua thăm cô ta lần nữa. Em định làm gì? Không làm gì cả, cô ta cũng đáng thương, có lẽ cô ta yêu anh thật. Không hiểu sao lúc ấy, mọi sự giận hờn trong tôi tan đi, tôi lại nhớ ngày xưa, ngày mà tôi bị phụ bạc, ngày mà tôi bị sảy mất cái thai, tôi lại thấy mình may mắn vì gặp chồng tôi bây giờ. Cô gái ấy có lẽ cũng như tôi, trong những tổn thương của đời mình, lại gặp được sự tử tế của chồng tôi nên đã đem lòng yêu anh. Chỉ tiếc là mấy ngày sau tôi thấy chồng mình có vẻ không vui, anh cười gượng, có lẽ anh thấy thương cô gái nhưng không dám đến thăm. Tôi cũng không nói gì cả, có ai lại mang chồng mình cho người đàn bà khác bao giờ đâu, có ai không muốn giữ bố cho con mình. Tôi đến bệnh viện tìm cô gái thì được biết cô đã ra viện. Tôi quay lại con ngõ nhỏ hôm trước, chần chừ một hồi lâu mới vào. Tôi không biết mình tìm đến cô ta lúc này có hợp lý không. Lúc tôi gõ cửa, giọng cô ta yếu ớt mời vào. Tôi đẩy cửa ra và nhìn thấy cô ta nằm trên giường, vẻ mặt còn mệt mỏi. Nhìn thấy tôi, cô ta cố gắng ngồi dậy. Cô cứ nằm đi, tôi qua bệnh viện thì họ bảo cô về rồi, không có ai chăm cô à? Không, cậu mợ về quê hết rồi, cảm ơn chị. Nói rồi vẻ mặt cô ta sợ sệt lạ thường. Có lẽ lúc này cô ta mới nghĩ tới chuyện tôi đến vì việc cô ta quan hệ bất chính với chồng tôi. Vâng, trước đây tôi đã từng nghĩ nếu gặp cô ta tôi sẽ mắng mỏ, sẽ sỉ nhục cô ta cho hả giận, cho thỏa cơn đau của tôi. Nhưng nhìn cô ta trong tình trạng này thì vẻ mặt cô mong cũng thật thà, đáng thương. Tôi lại thấy hình ảnh của mình ngày xưa, bởi cô còn quá trẻ. Cô còn trẻ, cuộc đời còn dài, rồi sẽ tìm được người phù hợp với mình. Em xin lỗi chị. Cô nghĩ đi, cô sẽ tìm được hạnh phúc. Nhưng đừng lầm lỡ yêu người đàn ông có vợ, không có kết quả tốt đẹp đâu. Cô xứng đáng được hạnh phúc trọn vẹn hơn. Vâng, em cảm ơn chị. Tôi về, cô ta có ý ngồi dậy để mở cửa, nhưng tôi ngăn lại. Bước ra ngoài, tôi quay nhìn lại cánh cửa căn phòng ấy một lần nữa. Cô gái ấy, lúc này, có lẽ cô đơn y như ngày đó tôi nằm một mình trong căn phòng trọ vì mất đi đứa con đầu tiên.
Cuộc sống có thể chia sẻ cho nhau nhiều thứ, riêng tình yêu, nghĩa vợ chồng thì không thể. Tôi tin rằng cô gái ấy hiểu điều đó. Từ đó tôi không bao giờ nhắc lại chuyện cô gái nữa. Tôi đoán chắc anh cũng hiểu mọi chuyện. Có đôi lúc trộm nghĩ biết đâu chồng tôi thương cô gái ấy thật lòng, nhưng vì con cái nên anh không dám làm gì khác. Lúc ấy lòng tôi lại nhói đau. Nhưng cuộc đời đi đến tận cùng của vấn đề đâu chắc đã hay. Cuộc sống này có gì là trọn vẹn thuộc về mình không? Có lẽ không. Vâng, tôi nghĩ thế. Sự gặp gỡ bất ngờ với cô gái kia khiến tôi không còn cảm giác ghê tởm như khi phát hiện ra chiếc quần đùi lạ mà chồng tôi mặc về. Tôi tự nhủ với lòng, anh tìm đến cô ta không chỉ bởi thiếu đáp ứng sinh lý khi vợ mang bầu, có lẽ ở đó còn có sự thương cảm của người với người. Dẫu biết rằng khi thực sự có lòng thương cảm thì dẫu chồng tôi có quay về, tôi cũng đã không còn anh trọn vẹn nữa. Song điều đó vỗ về tôi rằng chồng tôi không phải người đàn ông bạc tình bạc nghĩa. Nhiều người vẫn bảo thà họ cứ ăn bánh trả tiền để khi về với gia đình sẽ quên hết người kia. Như thế đỡ phiền phức hơn. Nhưng tôi thật sự không chịu đựng được điều đó. Với tôi, cái ôm ấp, sự quấn quýt xác thịt giữa người với người rất thiêng liêng. Ở đó có sự hòa hợp tâm hồn, chứ không chỉ thỏa mãn sinh lý. Bởi thế, tôi sẽ ghê tởm nếu như chồng tôi tìm đến người phụ nữ khác chỉ vì tính con trong mình. Và vì thế, tình cảnh đáng thương của cô gái kia đã vỗ về tôi, xoa dịu nỗi tổn thương trong tôi, giữ lại cho tôi chút niềm tin vào người chồng của mình. Tiếng cười đã trở lại trong căn phòng của vợ chồng tôi sau cái ngày cô gái kia ra viện vài tháng. Cái quần đùi lạ lẫm ấy cũng biến mất. Có lẽ chồng tôi đã âm thầm bỏ nó đi. Tôi không nhắc lại chuyện đó làm gì. Mẹ chồng chị hai gọi điện lên cho bố mẹ chồng tôi thường xuyên để kể về thằng Hồng Tiệp ăn thế nào, lớn thế nào. Nghe cách bà nói, tôi nghĩ có lẽ chị hai đang rất hạnh phúc. Anh Hưng trúng thầu mấy công trình lớn hơn nên kiếm cũng được khá. Chị hai ở nhà chăm con, không cấy ruộng nữa, cũng chẳng đi làm công nhân nữa. Chị và mẹ chồng cải tạo lại cái vườn rộng sau nhà để trồng rau và cây ăn quả. Chị xây lò làm bánh tráng, nấu xôi bán cho công nhân ở mấy công ty mới mở gần đó. Người làng, người xung quanh bảo chị bán cho ai ăn vì người nhà quê sáng thì ăn cơm nhà cho chắc dạ. Làm sao họ dám ăn xôi, ăn bánh tráng. Nhưng cuộc sống làng quê đã khác xưa, nhiều gia đình không còn thời gian cho con ăn sáng thì mua cho chúng nắm xôi để vừa đến trường vừa ăn. Món bánh tráng cuốn khá lạ với quê tôi đã gửi cho chị ít kinh nghiệm và công thức của những người làm bánh tráng cuốn ở Hà Nội. Những nguyên liệu thì ngay trong nhà có nên chị bán giá rẻ. Những ngày mưa chị làm ít hơn, những ngày công nhân tăng ca chị làm nhiều hơn để bán cho họ ăn thay cơm hoặc thay bánh mì. Mẹ chồng chị bồng bé Tiệp bên cạnh, lúc nào nó ngủ thì lại đặt vào xe đẩy rồi cùng phụ giúp chị. Người làng, họ hàng đã không còn để ý tới đôi chân xưng to của chị nữa, người ta còn khen chị có duyên bán hàng. Những đứa trẻ con trong xóm thường đứng đợi lúc chị gánh hàng về. Chúng chầu chực để xem chị có hàng ế không, nếu ế là chị chia cho đám trẻ ăn hết. Với đám trẻ đó là món quà tuổi thơ tuyệt vời. Mẹ chồng chị cưng thằng bé Hồng Tiệp lắm. Đám trẻ con mà xúm lại chơi với em là bà không rời mắt. Bà phải quan sát vì sợ chúng làm ngã thằng bé. Nhưng chị hai luôn nói bà cưng nó vừa thôi để nó mạnh dạn hơn, để sau này nó không nhiễm tính công tử. Nhiều lúc bà vẫn mang kinh nghiệm xưa ra nuôi cháu, ví như thằng bé xíu mà bà đã cho uống mật ong, nước cam thảo. Chị hai góp ý mà thấy bà không hài lòng, chị lại bảo: hôm trước vợ chồng dì Út gửi sách báo về, con đọc thấy bác sĩ họ khuyến cáo thế. Nghe nhắc đến vợ chồng tôi, bà cụ lại có phần nể và nghe theo.
Tôi cũng thật sự thấy nhớ thằng Hồng Tiệp. Tình cảm tôi dành cho nó không đơn giản là tình cảm của một người dì, giống như với hai đứa con của chị cả. Nhiều lúc tôi bỗng thấy trống vắng, bỗng thấy mất mát. Dù gì, nó đã gắn bó với tôi mấy tháng trời, mấy tháng thiêng liêng của một đời người. Nhưng tôi không muốn mình can thiệp nhiều vào cuộc sống của nó, bởi tôi muốn thực sự chỉ là dì của nó mà thôi. Chương 11. Đi về đỉnh cao. Trở về với cuộc sống hiện tại, tôi đã không thể sinh đứa con thứ hai ngay như dự định, bởi đã phải mổ khi sinh bé Hồng Tiệp. Thỉnh thoảng, bố mẹ và chồng tôi có lỡ lời nói rằng, bình thường thì bây giờ chúng ta có thêm đứa nữa bằng thằng Hồng Tiệp rồi. Những lúc ấy, tôi cũng chạnh lòng và buồn. Sinh mổ một lần, sức khỏe tôi cũng bị ảnh hưởng ít nhiều. Đôi lúc, tôi cảm thấy lo lắng không biết khi định sinh lại thì sẽ thế nào. Bác sĩ khuyên tôi đợi 3 năm nữa hãy sinh lại. Nhưng vợ chồng tôi bàn nhau chỉ kế hoạch sau 2 năm thôi, vì lúc đó tuổi của tôi cũng ngoài 30 rồi. Nhiều lúc đi ngoài phố những đứa trẻ, tôi lại nghĩ đáng lẽ tôi cũng đã có thêm một em bé như thế. Nhưng rồi lại vội xua đi cái ý nghĩ ấy. Biết được những suy nghĩ đó của tôi, chị hai chắc chắn sẽ rất buồn và day dứt. Và tôi cũng tự thấy xấu hổ với chính mình. Vâng, cuộc sống là một bài toán, buộc bạn phải tìm cách giải quyết. Nếu tôi sống cho mình, cho chồng, cho con mình, tôi sẽ không mang thai cho chị hai. Và có lẽ bây giờ tôi đã có thêm đứa con nữa, sẽ không phải thấp thỏm lo âu chờ đợi thêm mấy năm. Nhưng nếu được vẹn toàn như thế, liệu tôi có thực sự thấy cuộc sống của mình còn hạnh phúc hơn không? Trong khi nhìn cảnh chị gái đau đáu thèm con, mong con, tôi chắc chắn sẽ không hối hận về quyết định của mình. Tôi quay lại làm việc sớm hơn dự định nghỉ sinh của công ty. Trong thời gian tôi nghỉ sinh, công ty đã bố trí một vị trí phó giám đốc và đó là một người mới về. Lẽ ra tôi đã có thể ngồi vào chiếc ghế danh vọng đó. Thực lòng tôi có hụt hẫng khi bắt nhịp lại với công việc. Đôi lúc tôi muốn xử lý được tình huống mâu thuẫn với phó giám đốc mới. Những người đồng giới thường hay hiếu thắng với nhau hơn là với những người khác giới. Không những thế, người cùng giới kia lại là kẻ xa lạ ngồi vào vị trí mà mình đã mất nhiều năm cố gắng. Những ngày tới công sở của tôi trở nên nặng nề và không còn hào hứng như trước đây. Nhiều hôm tôi trở về nhà trong trạng thái stress nặng. Sau lần sinh này, tôi không rõ lý do vì sao tôi sụt cân nhanh. Đến 7 tháng sau thì cân nặng của tôi ở vào tình trạng thiếu cân. Cảm giác mệt mỏi cũng thường xuyên bủa vây, cân nặng theo đó lại càng giảm. Cuộc sống của tôi dần dần rơi vào trạng thái chán nản và nặng nề. Tôi ốm và xin nghỉ làm nhiều hơn tất cả những năm trước. Bố mẹ và chồng tôi có lẽ cũng bị lây cảm giác tiêu cực của tôi. Cuộc sống phải chăng cứ thích đẩy người ta vào những khúc quanh như thế. Rồi đến lúc vợ chồng tôi bàn chuyện có con trở lại, chúng tôi nghĩ mang thai có thể giúp tôi lấy lại cân bằng nhanh hơn. Tôi cố gắng tẩm bổ đủ loại, nhưng cân nặng cũng không lên. Chúng tôi đã cố gắng trong 8 tháng mà tôi không thụ thai. Và nỗi lo lắng bắt đầu tràn vào gia đình tôi. Tôi và chồng quyết định đi khám, nhưng bác sĩ đều bảo rằng không tìm ra nguyên nhân. Họ chỉ bảo tôi gầy và xanh nên tẩm bổ thêm. Tôi đi soi trứng để nâng cao tỷ lệ thụ thai. Soi trứng đối với phụ nữ là việc không hề dễ dàng chút nào. Nhưng đó là hy vọng của chúng tôi. Song đã 3 lần đi soi trứng và sinh hoạt vào đúng ngày bác sĩ khuyên, nhưng que thử vẫn chỉ hiện một vạch. Mỗi lần thử thai xong, tôi ném mạnh mọi thứ vào thùng rác. Bố mẹ chồng tôi tuy không nói gì, nhưng nỗi lo lắng hiện ra rõ rệt trên gương mặt ông bà. Ở cái thời buổi hiện đại, việc nhiều người bị vô sinh thứ phát sau khi đã từng sinh đẻ đang gia tăng, thì chuyện tôi đã sinh được một lần cũng không đảm bảo rằng tôi sẽ sinh thêm được lần nữa. Chồng tôi đôi lúc động viên rằng có một đứa con là được rồi, nhưng lòng tôi vẫn không khỏi nhói đau.
Công việc của tôi vẫn không thể tốt đẹp trở lại vì cách làm việc của tôi và phó giám đốc mới không phù hợp với nhau, nên thường xuyên phải trong tình trạng cố gắng kiềm chế. Tôi bỗng hay nói xấu về chị. Khi trở về nhà, tôi có biểu hiện thất thường liên tục khiến đồng nghiệp cũng hốt hoảng. Họ thấy tôi cáu kỉnh đến vô lý và khác hẳn tôi trước đây. Nhiều lúc chỉ vì con chuột máy tính bị đơ mà tôi đập mạnh xuống bàn khiến mọi người giật mình. Nhiều ánh mắt ngỡ ngàng đổ về phía tôi cảm thấy mình bị xa lánh, mọi người tỏ ra dè chừng hơn với tôi. Chồng tôi cũng bảo tôi có vấn đề. Tôi bỗng dưng khơi lại chuyện của anh với cô Hương kia. Anh bảo đã quên cô ấy từ lâu lắm rồi, nhưng bỗng dưng tôi suy nghĩ diễn rằng ở ngoài đời còn bao nhiêu trường hợp như cô ấy, biết đâu anh lại thương người như lần đó. Chồng tôi bực mình trước những suy diễn không căn cứ của tôi. Bố mẹ chồng bảo tôi nên đi khám bệnh. Lúc đầu tôi nhất quyết không đi, tôi hờn dỗi khóc lóc, bảo rằng họ không biết thông cảm với tôi. Nhưng chồng tôi động viên rất nhiều, anh không bảo tôi đi khám bệnh mà dẫn tôi đi gặp một người bạn của anh. Đó là một bác sĩ tâm lý, tu nghiệp bên Pháp và đang có kỳ nghỉ ở Việt Nam, chỉ giống như một cuộc gặp gỡ bạn bè. Sau lần đó, bạn của anh bảo rằng tôi có dấu hiệu bị trầm cảm. Anh đề nghị tôi nghỉ ngơi và dùng thuốc. Tôi quyết định về lại căn nhà cũ của bố mẹ. Bố mẹ mãi là nơi chốn để con cái tìm về lúc khốn khó. Dù bố mẹ tôi đã qua đời đã lâu, nhưng căn nhà họ để lại, dẫu rách nát vẫn là cội nguồn, là chốn bình yên mà tôi có thể tìm về bất cứ lúc nào. Chị cả bảo tôi xuống sống với chị, nhưng tôi không muốn. Bởi thế, cứ 2 ngày chị lại chạy xe lên, mang cho tôi ít đồ ăn trong vườn nhà, hoặc chỉ để xem tôi như thế nào. Vợ chồng chị hai đã phá cái nhà cũ để xây nhà mới to đẹp hơn. Tối nào chị hai cũng lên chiếc xe đạp điện qua thăm tôi. Tự dưng tôi nghĩ rằng cuộc sống của chị hai đến lúc gặp vận may rồi. Tôi nghĩ may mắn của chị hai có được là bởi nhờ tôi, và bây giờ khi chị hạnh phúc thì tôi đang gặm nhấm nỗi đau của mình. Tuy không nói thành lời những suy nghĩ đó, nhưng tôi tỏ ra cáu vát gắt với chị nhiều hơn. Tôi bảo chị đang xây nhà thì không phải sang với tôi. Tôi cáu sao không để thằng Tiệp cho bà nội nó trông mà phải điệu đi. Chị điệu thằng Hồng Tiệp theo sau. Nhìn nó đã dài dài, chân sẫm xoài sau lưng chị hai rất tội. Cứ nhìn thấy tôi là thằng Hồng Tiệp đòi bế, miệng nó bập bẹ gọi tên tôi, nhưng tôi chẳng mặn mà gì với nó. Vài lần như thế, thằng Tiệp bỗng trở nên sợ tôi, nó cứ khóc thét lên khi tôi nhìn chằm chằm vào nó. Chị hai có lẽ vừa đau lòng vừa thấy tội lỗi, nên lần nào về chị cũng khóc. Nhiều lúc nhìn thấy chị tôi chẳng nói gì, rồi đến lúc nghe chị nói gì thì tôi lại quát ầm ĩ lên. Chị đừng nói nữa, đừng nói nữa. Trong đầu tôi lúc ấy chỉ có những bực dọc, chỉ thấy mọi thứ đều đang chống đối mình. Những suy nghĩ yêu thương tích cực của tôi trước đây bỗng tan biến. Nhiều lúc tôi cứ chỉ mặt thằng Tiệp bảo, tại thằng nhóc con này đây. Tôi tủi thân rồi khóc lóc. Chị hai cũng ôm chặt con rồi khóc. Chị bảo lỗi ở chị, không phải lỗi đứa bé. Chị bảo tôi hãy giết chị đi. Tôi cũng mặc kệ những gì chị nói. Đến lúc chị đưa thằng Tiệp về, tôi lại thẫn thờ, chẳng biết mình vừa nói gì vậy, vừa làm gì. Tôi lại rối rít gọi điện xin lỗi chị. Chị cả không yên tâm nên quyết định lên ở cùng với tôi. Chồng tôi không thể nghỉ làm nhiều, chỉ cuối tuần mới đưa con về. Vả lại lúc ấy tôi cũng chẳng thiết tha gì việc gặp anh, ở cùng anh. Dường như khi người phụ nữ ý thức được cái việc mình đang gặp khó khăn trong thiên chức làm mẹ, thì họ cũng muốn xa lánh người đàn ông của mình. Đó có lẽ là một phản ứng của sự tổn thương và tự ti. Nhiều hôm chị cả cứ vừa nấu cơm vừa khóc. Chị bảo khổ quá, chị bảo ngày đó để sinh con cho chị hai thì chắc không thế này.
Tôi cứ ngồi im chẳng nói chẳng rằng. Còn chị hai thì bảo nếu chị không lấy chồng, nếu chị không có trên đời thì sẽ là tốt nhất. Tôi vẫn im lặng. Tôi không hiểu sao một hôm chị hai mang thằng Tiệp sang rồi quẳng nó vào lòng tôi. Chị bảo nó là con của dì đấy, dì có muốn mang nó đi không? Tôi cũng chẳng nói gì. Thằng Tiệp khóc sợ hãi rồi tìm cách chạy ra. Nó lon ton đi về phía chị hai, chân nó vấp phải chiếc ghế ở giữa nhà. Nó khóc ré lên. Chị hai lại nâng nó lên, đẩy nó về phía tôi. Nó càng khóc dữ hơn. Lúc ấy tôi chợt nhận ra mình ích kỷ đến nhường nào. Tôi ôm lấy chị hai, cả ba chị em tôi khóc. Thằng Hồng Tiệp nín luôn và nó ngơ ngác nhìn người lớn khóc. Trong giây phút ấy, tôi thấy lại tôi của ngày xưa, của những ngày tràn đầy sức sống và đầy yêu thương. Tôi đã từng làm một việc tốt đẹp là mang thai và sinh con giùm chị gái mình. Tôi đã từng làm điều đó để cầu mong số phận buông tha cho chị, để số phận phải đầu hàng trước tình cảm của chị em tôi. Vậy mà bây giờ, trong cái khúc quanh đen tối của cuộc đời mình, tôi lại đổ lỗi cho chuyện đó, nghĩ rằng vì nó mà cuộc đời tôi đang đi xuống. Tôi đang hủy hoại chính những điều tốt đẹp mà tôi đã tạo dựng nên. Ý nghĩ ấy le lói sáng trong tôi. Tôi bỗng thấy thương chị hai và thằng Tiệp vô cùng. Tôi bế thằng bé lên rồi chạy quanh nhà. Chị cả nhìn thấy sợ hãi, chị sợ tôi sẽ quăng thằng bé xuống sàn. Nhưng chị hai đã gàn chị cả lại. Tôi dụi đầu vào bụng thằng Tiệp, làm nó cười như nắc nẻ. Nó bập bẹ nói chữ yêu yêu. Sau hôm đó, tôi gọi điện cho chồng bảo cho tôi gặp lại người bạn của anh. Nhưng chồng tôi bảo anh ấy đã trở về Pháp rồi. Chồng tôi tỏ ra vui mừng khi thấy tôi có suy nghĩ tích cực. Anh nhờ bạn bè xin số điện thoại bên Pháp của người bạn đó. Tôi gọi điện cho anh và anh giới thiệu tôi đến gặp một bác sĩ chuyên khoa tâm thần là bạn của anh. Lúc này tôi điều trị tích cực hơn, tôi cũng quay trở lại cơ quan, nhưng chủ động xin chuyển sang làm mảng khác. Một hôm, tôi trở về nhà và được mẹ chồng đưa cho một hộp giấy, bọc khá cẩn thận. Của con này. Thế ai gửi vậy mẹ? Mẹ không biết, có một cô gái tới bảo gửi cho con vì cảm ơn con. Là gì thế mà? Bố mẹ chưa mở ra đâu, con tự mà xem đi. Tôi nghĩ mãi mà không thể đoán ra là ai gửi cho mình cái hộp xinh xắn như thế. Đã lâu lắm rồi tôi đâu có quen biết thêm ai, cũng đâu có làm gì cho ai mà lại nhận được quà cảm ơn thế này. Tôi mở cái hộp ra, hơi ngỡ ngàng, vì thứ đầu tiên tôi nhìn thấy là một xấp tiền được cột lại. Lạ nhỉ, sao ai lại gửi tiền cho tôi mà lại gửi bằng tiền mặt thế này chứ? Bố mẹ chồng nhìn thấy cũng tỏ ra ngạc nhiên. Tôi lật thêm thì có một bông phong bì, bóc ra bên trong là một lá thư viết tay. Em chào chị. Đến giờ em vẫn chưa rõ tên chị là gì, nhưng em biết chị là một người phụ nữ tốt bụng bao dung. Anh Tiệp thật may mắn vì có người vợ như chị, và em nghĩ chị cũng thật may mắn vì đã gặp anh ấy. Anh chị thật là một cặp đôi đáng ngưỡng mộ, chị xứng đáng được hạnh phúc. Và em tin anh chị sẽ hạnh phúc. Em cảm ơn chị đã không la rầy em, đã nói với em những lời tình cảm, tử tế và chân thành nhất. Sau lần gặp chị, em thấy mình cần mạnh mẽ hơn và sống ý nghĩa hơn rất nhiều. Có thể chị đã quên em rồi, nhưng em thì không bao giờ quên chị. Em gửi lại anh chị số tiền mà chị đã nộp vào viện phí cho em. Tháng tới em sẽ kết hôn. Em rất cảm ơn và cầu chúc anh chị hạnh phúc. Đó là lá thư của Hương, cô gái đã mua cho chồng tôi chiếc quần đùi mấy năm trước. Không hiểu sao lúc ấy tôi lại muốn đi tìm cô gái này. Cô ta đến làm tôi tổn thương, rồi tôi sinh non. Tôi căm giận cô ta, nhưng cô ta lại xuất hiện trước mắt tôi trong một hoàn cảnh đầy éo le để tôi phải thương cảm. Rồi bây giờ cô ấy xuất hiện khi tôi đang trong hành trình cố gắng tìm lại hạnh phúc của mình. Với những lời lẽ rất chân thành, tôi và cô gái ấy, có lẽ chúng tôi có duyên với nhau.
Cô ta yêu chồng tôi nhưng không cư xử để trở thành kẻ có lỗi với tôi. Tôi trở lại xóm trọ kia để tìm cô, nhưng cô không còn ở đó nữa. Cô đã chuyển về ở cùng chồng sắp cưới. Tôi có hỏi qua mấy người ở xóm trọ đó, họ bảo rằng anh ta có vẻ là một người đàn ông tử tế và chân thành. Họ cũng bảo với tôi rằng sau lần ở viện đó, cô gái cũng lo sợ vì bị cắt một buồng trứng rồi thì sẽ khó có con. Nghe nói bố mẹ anh người yêu này còn bảo hai đứa phải có bầu trước rồi mới cho cưới. Nhưng anh chàng ấy rất quyết tâm và yêu thương cô. Tôi ra về với một niềm tin kỳ lạ. Trong đời có những cái duyên là thiện duyên, cũng có thể là ác duyên, nhưng bằng tình yêu thương chúng ta đều có thể cố gắng hoán cái ác duyên thành cái thiện duyên. Có lẽ sẽ không bao giờ chúng tôi gặp lại cô ấy nữa, nhưng trong tim tôi dâng lên lời cầu chúc may mắn và hạnh phúc đến với cô. Tôi cũng thêm tự tin vào chính mình. Tôi tin rằng cuộc đời không đẩy ai vào đường cùng nếu chúng ta thực sự có niềm tin và quyết tâm tìm ra con đường. Ở cuối con ngõ mà chúng ta nghĩ là tận cùng ấy, chắc chắn sẽ có một dấu hiệu cho chúng ta biết có thể tìm ra con đường khác, miễn là phải tìm. Tôi gọi điện cho chồng và đề nghị anh cùng vào bệnh viện sản khoa khám với tôi. Hành trình tìm con lần thứ hai của tôi dự cảm sẽ tốt đẹp, bởi đấng tối cao sẽ không để chị hai tôi đau lòng thêm lần nào nữa. Dường như tôi đang bị đẩy dần về phía đáy vực như cái lần tôi cố gắng mà không giữ được đứa con đầu tiên của mình. Nhưng tôi tin ngày mai, ngày kia thôi, với tình yêu của chồng và gia đình, tôi sẽ từ từ đi lên đỉnh cao của hạnh phúc. Nếu cuộc đời không cho tôi được như ý muốn, tôi vẫn cảm nhận được niềm vui thật sự, bởi việc sinh con thay chị hai có lẽ là điều thiêng liêng nhất mà tôi đã làm được trong kiếp sống này. Câu chuyện tôi mang thai đứa con của chị gái xin được phép dừng lại ở đây. Chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hẹn gặp lại mọi người vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.